châu Âu có thể hết nhiên liệu máy bay trong 6 tuần do gián đoạn nguồn cung từ Trung Đông. Cơ quan năng lượng quốc tế cảnh báo, một số nước châu Âu có thể bắt đầu thiếu nhiên liệu máy bay trong vòng 6 tuần tới, tùy thuộc vào khả năng nhập khẩu thay thế, bởi nguồn cung từ Trung Đông vốn chiếm tới 75% đang bị gián đoạn. Các nhà phân tích cho rằng, tình hình phụ thuộc lớn vào lượng dầu được vận chuyển qua eo biển Hormuz. Nhiều tàu đã dừng đi qua tuyến đường này khiến nguồn cung từ Trung Đông cạn kiệt, buộc châu Âu phải tìm nguồn thay thế. Giám đốc cơ quan năng lượng quốc tế nhận định, việc phong tỏa eo biển Hormuz gây ra cuộc khủng hoảng năng lượng lớn nhất thế giới từng đối mặt, với lượng dầu thiếu hụt trong tháng tới dự kiến gấp đôi, sẽ kéo theo lạm phát và tăng trưởng kinh tế đi xuống.